vàng đã được mình hoàn thành xong. Tiếp theo, chiếc khăn quàng trên cổ của bé mình sẽ tô màu đỏ nhé. Chiếc khăn quàng mình tô màu đỏ nha. Chiếc áo mình sẽ tô màu xám. Tiếp theo mình sẽ tô màu cho phần tóc nhé. Chiếc quần mình sẽ tô màu nâu nha các bạn. Chiếc mũ thì mình sẽ tô màu xanh dương nha. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tô màu cho phần chiếc thuyền nha các bạn. Mình sẽ tô màu đỏ kèm màu xám nha. Mình tô kèm màu xám cho chiếc thuyền này nha các bạn.
những chú cá ở bên dưới mình.